Anh có tốt không? Lâm Thị Mỹ dạ. Như lúa hỏi đất, anh có tốt không? Như cây hỏi gió, anh có tốt không? Như mây hỏi trời, anh có tốt không? Trời anh mênh mông, mây em bay lượn, gió anh bao la, cây em ve vuốt, đất anh thẳm sâu, lúa em cúi đầu, nhưng sao vẫn hỏi, day dứt trong lòng, anh có tốt không?